Okay, welcome back, and this is page 26. Right, we've got exercise 2. Let's read the instruction. Complete the questions using the correct form of have to, then match them to the answers. Oh, okay, sorry. Let me open it again. Here. So we need to complete the questions. We have to use using the correct form of have to. Hoàn thành những câu hỏi sử dụng dạng đúng của have to. Then match them to the answers. Right. So let's look at the example. We've got from number 1 to number 6. These are questions. And we've got A to F are answers. Now, we have the example here. You ever đã bao giờ chưa đã từng tell your teacher that you haven't done your homework? So they want to say bạn đã bao giờ đã từng phải nói với giáo viên của mình rằng bạn chưa làm bài tập về nhà. So bạn đã bao giờ phải, so you say do you ever have to tell your teacher that you haven't done your homework? And if we have that question and we have to match with an answer, it is A. Yes, sometimes. I've forgotten to do it. I've forgotten, tôi đã từng quên phải làm it, bài tập về nhà. Right, so for now, I think we can read all the answers first, okay? No, we can wear what we want at my school. Wear means mặc, okay? Yes, with maths. He's much better at it than me. So we say he's much better at it than me. D. No, I can eat in the school cafe. Yes, if I'm sick, I need to go home. Need to, cần phải làm gì đó. No, I usually ride my bike. It's not far. For now, we don't have to think too much about the meaning of the answers. Everything will make sense later when we read the questions. Now, number 2. You take a packed lunch to school. We've got pack, đóng đồ, and we've got packed, được đóng. Packed lunch means bữa trưa đã được chuẩn bị trước, đóng hộp. Ví dụ như là mình có hộp cơm ăn trưa ấy. Okay, so we've got here. Bạn có phải mang hộp cơm trưa đến trường không? You say? How do you ask? Yes. Do you have to or has to? Yes, have to, because this is the question. Do you have to take a packed lunch to school? So for this number 2, which one do you think it is? B, C, D, E, or F? Oh yes, that's D. Good job. So you're going to cross it out, and write D. Now 3. You get the bus to school. Bắt xe buýt to school. Okay? Then yes, the question is no problem, right? Do you have to get the bus to school? Which one? B, C, E, or F? Yes, that's F. Now, 4. You wear a school uniform.
Yes, easy, right? Do you have to wear school uniform? We know already. Uni, đồng, form, phục. B, C, or E? Yes, that's B. Now 5. Your brother ever, we've got ever again, đã từng help you with your schoolwork. So we've got do or does. Do or does. Yes, your brother. So we say, does your brother ever have to help you with your schoolwork? C or E? C, good job. Yes. And we've got number 6. Your parents sometimes collect you from school. So we've got collect you from school means collect means thu thập. It means đón từ trường. Then because we have parents, how do you think? How do you think you can ask here? Do or does? Yes, good job. Do your parents sometimes have to? And it's the last one. Yes, you say E. Right. So I'm going to have it here. If you can write the correct answer, the correct question, you have 1 point. Good match, you have 2. So altogether, you're going to have 10 points here. Right. Next part is object pronouns. Đại từ. Pronouns means đại từ. And object, tân ngữ. So let's review a little bit. We've got pronouns. Đại từ là gì? Đại từ là những từ dùng để thay thế. Okay. Dùng là những từ để thay thế. Khi nào chúng ta không dùng muốn để thay thế, chúng ta không muốn nhắc là tên của một người nào đó rất nhiều lần, lặp đi lặp lại, nhắc đi nhắc lại, thì chúng ta sẽ dùng những từ này để thay thế. Và tân ngữ là gì? Object. Tân ngữ là những từ chịu tác động của động từ. Ví dụ, I eat candy. Okay, so chúng ta có ai là người ăn? Chúng ta có hành động ăn. Ai là người ăn? Tôi là người ăn. Okay. Nhưng mà ai là người bị tác động bởi hành động ăn? Chính là candy. Cho nên là chúng ta có candy chính là tân ngữ. Okay. Tương tự như vậy chúng ta sẽ có cô sẽ lấy thêm một ví dụ nữa. Chúng ta có he gave me a candy. He gave me a candy. Thì chúng ta có hành động. Chúng ta có hành động give. Thì ai là người cho, ai là người đã đưa? Anh ấy. Nhưng mà ai và cái gì là chịu tác động của hành động đưa? Đó chính là đưa cho tôi. Và anh ấy cầm cái gì để đưa cho tôi? Anh ấy cầm một cái kẹo. Vậy là anh ấy cầm trực tiếp cái kẹo. Anh ấy cầm trực tiếp cái kẹo. Đây gọi là tân ngữ trực tiếp. Và rồi anh ấy cầm cái kẹo đây rồi đưa cho tôi. Cho nên là tôi sẽ là gián tiếp. Okay. Nhưng cả hai cái này đều chịu tác động của hành động đưa, đã đưa, cho nên chúng ta gọi me cũng là tân ngữ và a candy cũng là tân ngữ.
Nào, vậy thì trong tiếng Anh khi mà chúng ta có chủ ngữ như I, you, we, they, he, she, it thì chúng ta sẽ có những cái tương tự là tân ngữ để thay thế cho. Ví dụ, I eat candy, I like it. Chúng ta không nói I eat candy, I like candy, I want candy. Lại lặp đi lặp lại như vậy. Cái từ candy thì người ta không nói như vậy. Tương tự như thế chúng ta cũng không lặp đi lặp lại tên của một người nào hoặc là các đồ vật. Thì chúng ta dùng những từ đó để thay thế. Nào, cô đã giảng phần này rồi ở trên lớp học. Thì chúng ta hãy xem qua các bài tập để xem các bạn có hiểu và nhớ lại cho thật chắc. Look at the pictures from Jake's photo album. Complete what he says with the pronouns in the boxes. Hãy nhìn vào những bức tranh từ cuốn album ảnh của chú Jake. Hoàn thành những cái điều mà chú nói với những đại từ ở trong khung. Nào, bức ảnh đầu tiên ở trong album của Jake. This is Mr. Jones, our history. Không phải chú Jake, đây là bạn Jake. This is Mr. Jones, our history teacher. He teaches 3 times a week, and everyone likes. So here we want to say, Mr. Jones. So we don't want to say Mr. Jones, Mr. Jones, Mr. Jones, Mr. Jones again and again. That's why we use he. He here is Mr. Jones. So he teaches whom? Yes, us. 3 times a week. And everyone likes whom? Likes him. Okay? And next one. This photo. I live with my family in this house. All love because there's a big garden. But my grandparents don't agree. Think the garden is too much work for my parents. So grandma sometimes comes to help with our garden. Okay, so we've got I live with my family in this house. Yes, we all love what? Love the house. This house, you say it. Because there's a big garden, but my grandparents don't agree. Who think? Yes, my grandparents. That's why we say they. They think the garden is too much work for my parents. So grandma sometimes comes to help us. Yes, okay, with our garden. So we've got, this one. These are my 2 older sisters. Both live in America. Went to visit last summer. Was a great trip. So we've got here, these are my 2 older sisters. Both, cả hai. Both, cả hai. Yes, so we ask the question, who lives in America? They, okay? They both live in America. Yes, who went to visit? I went to visit. Visit whom? Visit whom? Yes, them. 2 sisters. Yeah, it was a great trip. So we've got 11. That'll be 10 out of 10 for this one. Right. Now, this is reading part 5. Đây là phần thứ 5 ở trong bài thi reading. Let's read the exam advice. Does anyone remember advice? What does it mean? Yes, something that you should do. Something good that people think you should do. Yes, lời khuyên. And let's read. What is the advice for exam in this part? First, read the whole text so you know what it is about.
Then read each sentence carefully before you put a word in a gap. Đầu tiên, hãy đọc toàn bộ bài đọc. Toàn bộ bài đọc. The whole text. So you know what it is about. Để bạn biết cái bài đọc này, cả cái bài này nó nói về cái gì. Nó về cái gì. Then read each sentence carefully before you put a word in a gap. Sau đó thì đọc từng câu cẩn thận trước khi bạn cho một cái từ nào đó, cho một từ vào ô trống. Now, this is the instructions for this. For each question, với mỗi câu hỏi, write the correct answer, viết câu trả lời đúng. Write one word for each gap. Mỗi một chỗ trống thì chỉ viết một từ. Okay. So let's read all of this. First, to Anna from Sally. How's it going? Are you excited about starting at our new school next week? I've just been into town with Mom to buy my uniform. I think it's much better, the one we had at our old school. Especially the jumpers and t-shirts are both quite cool. See what you think. From Sally to Anna. Yes, I agree. You about the new school uniform. Isn't as bad as our old one. Anyway, I still need to get few things. So Mom says we have go shopping in town tomorrow. I'll let you know when I've got everything. So once we know what it is about the talk, the conversation, the talk or conversation, or in this case to be email or maybe text, messages, exchange. Oh no. Text exchange. Trao đổi thư, tin nhắn, thư từ. From Anna to Anna from Sally. How's it going? Ê, mọi chuyện thế nào? Ổn chứ? Are you excited about starting at our new school next week? Cậu có hào hứng về việc excited about bắt đầu ở ngôi trường mới của chúng ta vào tuần sau không? I've just been into town with Mom to buy my uniform. Tớ vừa mới vào trong thị trấn với mẹ để mua đồng phục của tớ. I think it's much better, the one we had at our old school, especially the jumpers and t-shirts. Tớ nghĩ rằng nó much better, tốt hơn rất nhiều. The one, cái mà we had at our old school, mà chúng ta đã có ở ngôi trường cũ. So, nó có tốt hơn rất nhiều. What is missing? Yes, we've got than. Tốt hơn rất nhiều so với the one we had at our old school. Especially, đặc biệt là cái áo len và cái áo phông. They are both quite cool. Cả hai bọn chúng, cả cái jumpers và t-shirt. Okay. See what you think. Hãy để xem bạn cậu nghĩ gì nhé. From Sally to Anna. Yes, I agree. You about the new school uniform. Tớ đồng ý cậu về cái đồng phục trường mới. So what is this? Yes, đồng ý với. With. Okay. Isn't as bad as our
old one. Nó, yes, say it. Anyway, dù sao thì nhân tiện. Dù sao thì nhân tiện. I still need to get few things. Tớ vẫn cần phải mua một vài hay là ít? Một vài, okay, một vài. A few things. So mom says we have go shopping in town tomorrow. Nên là mẹ nói rằng chúng tớ have go shopping, đi mua sắm trong thị trấn vào ngày mai. Vẫn cần, cho nên mẹ nói rằng chúng tớ phải, yes, phải. So you say have to, have to. I'll let you know when I've got everything. Tớ sẽ cho cậu biết khi mà tớ có được tất cả các thứ, tớ đã mua được tất cả các thứ rồi. Okay? Right. So, how many points for this one? I would say this one is 10 points. 5 plus multiply or double means 10. Okay, that's it. I will pause it now and see you in the next page, next video for the next page.